Bạn có bao giờ bận rộn làm hài lòng thế giới xung quanh đến mức quên mất bản thân mình là ai chưa? Chúng ta khoác lên mình quá nhiều vai trò. Một người con ngoan, một nhân viên chăm chỉ, một người bạn đáng tin cậy. Và rồi một ngày, ta dừng lại, nhìn vào gương và chợt không còn nhận ra người ở trong đó nữa. Sâu trong khu rừng, có một căn nhà gỗ nhỏ bị bỏ quên, và trong căn gác áp mái có một chú sóc con tên là Hạt Rẻ. Hạt Rẻ vừa tìm thấy một thứ tuyệt vời, một chiếc gương soi cũ kỹ, viền đồng, nằm lặng lẽ trong góc. Lần đầu tiên nhìn vào đó, Hạt Rẻ reo lên thích thú. Nó thấy một người bạn sóc khác đang nhìn lại nó. Một người bạn có đôi mắt tinh anh, chòm râu ngộ nghĩnh và bộ lông nâu mượt. Mỗi sáng, Hạt Rẻ đều chạy đến chào người bạn của mình. Nhìn vào gương, nó thấy mình nhanh nhẹn, vui vẻ và yêu đời. Nhưng rồi, mùa thu vội vã qua, mùa đông ập đến. Hạt Rẻ phải làm việc cật lực. Nó phải tích trữ hạt rẻ, phải gia cố tổ ấm, phải để ý xem những con sóc khác đang làm gì, xem ai dự trữ được nhiều hơn. Nó bận rộn đến mức quên mất người bạn trong gương. Bụi của thời gian bắt đầu phủ lên mặt gương, mạng nhện giăng qua, sương muối của mùa đông làm nó mờ đi. Một buổi sáng, kiệt sức vì công việc, Hạt Rẻ tìm đến chiếc gương. Nó muốn tìm lại nụ cười của người bạn cũ, nhưng không có ai ở đó cả. Nó chỉ thấy một bề mặt xám xịt, mờ đục, một cái bóng nhàn nhạt, không rõ hình thù. "Bạn ơi!" Hạt Rẻ gõ nhẹ. Không ai trả lời. Nó hoảng sợ. Nó đã đánh mất người bạn của mình. Nó đã đánh mất chính mình. Hạt Rẻ ngồi bệt xuống, buồn bã. Nó nghĩ rằng người bạn kia đã bỏ đi. Đúng lúc đó, một chị nhện già đang giăng tơ ở góc phòng chậm rãi lên tiếng. Giọng chị nhện nhỏ, nhưng rõ ràng trong không khí tĩnh lặng. "Cháu đang tìm gì vậy sóc nhỏ?" "Cháu làm mất bạn cháu rồi." Hạt Rẻ thút thít. "Bạn ấy đã từng ở trong gương, nhưng giờ bạn ấy đi rồi. Cháu không còn thấy gì nữa." Chị nhện già ngừng dệt. "Kỳ lạ," chị nhện nói. "Ta sống ở đây bao lâu, ta thấy chiếc gương này, nó chưa bao giờ thay đổi." Hạt Rẻ ngước lên. "Không thay đổi, nhưng cháu không thấy gì cả." Chị nhện khẽ khàng đáp. "Hình ảnh không biến mất, nó chỉ đang ở bên dưới lớp bụi mà cháu đã quên lau đi." Hạt Rẻ sững sờ. Nó hiểu ra, nó không cần đi tìm ai cả. Nó chỉ cần dọn dẹp. Nó lấy chiếc đuôi mềm mại của mình, nhẹ nhàng, nó lau lớp bụi đầu tiên, lớp bụi của sự bận rộn. Nó kiên nhẫn phủi đi lớp mạng nhện, lớp bụi của sự so sánh với người khác. Nó hít một hơi và thổi bay lớp sương mờ của nỗi sợ hãi. Và rồi, người bạn hiện ra. Vẫn là đôi mắt tinh anh ấy, vẫn là chòm râu ngộ nghĩnh ấy. Người bạn chưa bao giờ rời đi, chỉ là Hạt Rẻ đã quên mất. Nó mỉm cười với hình ảnh trong gương, và lần này, hình ảnh ấy mỉm cười rạng rỡ đáp lại. Thưa các bạn, câu chuyện của Hạt Rẻ cũng là câu chuyện của chúng ta. Tâm hồn ta cũng là một chiếc gương. Mỗi ngày, cuộc sống, những áp lực, những mong đợi của người khác lại phủ lên nó một lớp bụi. Nếu ta cứ mải miết chạy theo guồng quay bên ngoài, sẽ có ngày ta nhìn lại và không còn nhận ra mình. Chúng ta không mất bản thân, chúng ta chỉ quên mất mình. Hãy dành một chút tĩnh lặng hôm nay. Hãy can đảm lau đi những lớp bụi của sự ồn ào, của sự so sánh, để nhìn lại xem, đằng sau tất cả, con người thật sự mà bạn yêu quý vẫn đang ở đó, chờ bạn. Nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để lắng nghe thêm những câu chuyện sâu sắc, những câu chuyện chữa lành chạm đến trái tim.